Đây là những hố thu gom nước mưa tại cửa các hố ga trên đường D1, khu công nghệ cao quận 9 thành phố Hồ Chí Minh. Miệng hố trống hoắc vì lưới chắn rác đã bị kẻ trộm cướp mất. Việc hàng loạt hố ga bị mất lưới chắn rác để lộ ra những hồng sâu như thế này tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông cho người đi đường. Nói chung là mấy ông đi ông lụm là mình đi là không có trở tay kịp, biết đâu phương hướng để người ta đi vậy thôi, nhưng mà chức năng mình lỏng li quá rồi bắt khó bắt lắm. Chứ không phải gió, tại vì nó dưới đường sông đi lên không mà, chứ không phải là ở như trên bờ lụm thì mình còn có phải biện pháp chặn bắt được. Còn này dưới sông không mà nên là khó bắt lắm. Người dân nơi đây cho hay các đối tượng là người từ nơi khác tới khu công nghệ cao để trộm cắp vật liệu công trình. Bọn chúng sử dụng đường sông rạch để vận chuyển đồ đạc trộm được, cho vậy mà lực lượng chức năng khó bắt quả tang.